Xin chào các bạn, mình là Thủ Dân và chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn chúng ta làm một cái con máy hoàn tròn này từ A tới Z nhé. Khi mà về phần cứng thì mình chỉ nói sơ thôi, quan trọng là về phần mềm chúng ta. Thì chiếc máy hoàn tròn này mình đã thay đổi hệ đầu bút mới, rất là đơn giản, nhanh gọn. Thì các bạn muốn làm được cái máy này thì điều trước tiên chúng ta sẽ phải là một người từng đam mê DIY đã. Tại vì đam mê DIY chúng ta mới làm cái này, chúng ta thích độ chế cháo. Thì thật sự chiếc máy này ứng dụng nó không có nhiều, nó chỉ đơn giản là mình muốn làm ra nó là một cái máy thật là hiếm, thật là hay để nó ứng dụng một cái hệ tọa độ lạ trong CNC thôi. Đó là kết hợp một chuyển động tịnh tiến đi ngang qua tâm và một chuyển động xoay tròn đó. Và mình đã đánh lừa nó bằng cách là mình đã vẫn sử dụng GRBL 1.1 hoặc là các bạn có thể sử dụng GRBL 0.9 mà có hỗ trợ code cho servo. Ở đây mình không sử dụng servo, mình sử dụng động cơ DC và mạch cầu H để điều khiển dây viết. Nói chung là nhìn rất là đẹp và nhanh chóng, nó tiện lợi hơn servo rất là nhiều. Phần này thì mình sẽ không có nói nhiều, mình chỉ tập trung vào máy thôi. Thì nếu mà muốn làm được, trước tiên các bạn đã từng làm những cái máy CNC mini, máy phay, các bạn đã từng làm một cái máy có thể là máy cắt laser bình thường tổ đĩa thôi, hoặc là đơn giản là các bạn phải làm một cái máy acid draw, một cái máy Core XI đã từng làm, thì việc làm cái máy này rất là dễ dàng, tại vì nó vẫn sử dụng nền tảng của GRBL. Và cái đây mình đã cho một chế độ hôm, đó là đưa cái đầu viết này về tâm của đường tròn, thì mình sẽ sử dụng tắt hành trình đây để làm homing. Nó chỉ cần bấm một nút nó sẽ tự động dò qua góc tọa độ. Thì với cái bàn tròn này thì quay đâu cũng là hôm, nên chúng ta sẽ phải config ở trong cái phần code đó lại một tí để nó không cần phải về hôm y. Máy vẫn sử dụng mạch này siêu CNC V3 đầy đủ, và đây là cái driver để mình chạy thôi, mạch cầu H thôi chứ không có gì hết. Về phần cứng thì chúng ta sử dụng đây một cái pulley chính giữa trong đây này, pulley nhôm. Các bạn thấy pulley nhôm 80 răng, các bạn có thể làm lớn hơn tùy thuộc vào các bạn muốn làm gì làm, bao nhiêu cũng được. Pulley bình thường, nói chung cái hệ dẫn động từ đây qua đây đó là nó tương đối thôi, mình không cần chính xác, nói chung làm sao cũng được. Và cái mấu chốt ở đây là các bạn điều chỉnh làm sao khi mà chúng ta bấm 6 cho G0, cho tưởng tượng trên máy CNC bình thường, khi mà trục Y chạy 360 mm thì cái vòng tròn này sẽ quay đúng một vòng. Có nghĩa là chúng ta sẽ đánh lừa nó bằng cách là bình thường hệ độ cực sẽ tính là độ, nhưng đây chúng ta sẽ tính là mm. Có nghĩa là chúng ta sẽ ăn gian lận, chúng ta đánh dấu một điểm ở trên cái bàn này, chúng ta bấm GI 360, chúng ta cứ điều chỉnh số step trên mm đó, sao cho mà nó sẽ quay đúng một vòng. Đó là đã thành công được cái bước quan trọng. Thì ở đây mình cái hệ số mà step trên mm đó là dòng đô la một vòng 102, mình bằng 35 đó. Và nếu mà cái bánh răng này càng nhỏ mà cái bánh răng này nè càng lớn thì càng tốt. Nó có nghĩa là cái số step chúng ta sẽ tăng lên, moment của motor sẽ tăng lên. Còn hiện tại thì mình hơi yếu, nhưng mà vẫn ok, yếu trong cái phạm vi của mình thôi, thật ra rất là mạnh so với các bạn. Ở đây chúng ta sử dụng một cái hệ đơn giản và các cái mặt đạn trượt để mà sử dụng làm cơ cấu này. Rồi đây là hệ tọa độ bình thường, nó ra có trục đây là trục X, đây là trục Y, đây là điểm 0. Và trên cái máy CNC nó có cái gọi là cái G-code. Chúng ta sẽ nhập vào một cái file notepad để đưa cho cái Arduino đọc cái lệnh G-code đó. Thì với cái lệnh G0 là cái lệnh di chuyển không mà không làm việc, thì bây giờ mình có một cái dòng đơn giản thôi. Ví dụ như mình gọi là G0 X10 Y10, thì ban đầu cái giếng ta ở tọa độ này, nếu mà đang trên một cái hệ máy CNC bình thường G0 X10 Y10 thì đây là điểm 10, Y đây 10, đây là điểm đầu tiên. Sau đó sẽ có cái dòng thứ hai là mình tự đánh tay cũng được, G21, G1 nhầm, G1 là khoảng di chuyển nhưng mà có feed rate. Feed rate ở đây có nghĩa là cái tốc độ di chuyển để mà làm việc. Thì G1 chúng ta tiến tới X10 nhưng mà Y20, Y50 đây, X10 Y50 thì X10 vẫn là trùng với điểm này, Y50 là ở trên này. Đó, và khi đó với cái lệnh G1 thì chúng ta sẽ vạch được một cái đường thẳng như thế này. Chúng ta đã vạch một cái đường thẳng. Đúng chưa? Thì đây là trên hệ tọa độ
XOI hay là tọa độ decast. Nhưng mà bên hệ tọa độ cực chúng ta thì chúng ta sẽ là một cái chuyện khác. Nếu chúng ta đem cái G-code này lên trên cái máy Polar hiện tại thì mình vẫn sử dụng cái GRBL 1.1, cho đó nó khi mà quay trục y nó không sẽ chạy thẳng nhưng mà nó sẽ quay tròn. Thì nếu mà chúng ta đem cái code này nè, chúng ta quăng lên cái máy này thì với lệnh X10 thì cái viết rõ ràng ở trục X mình sẽ trịch qua 10. Nhưng với lệnh Y50 thì cái bàn này nó sẽ quay một cái đoạn là 50 độ. Một cái đoạn 50. Được chưa? Thì lúc này ở trên hệ tọa độ, cái hệ tọa độ cực, nếu mà sử dụng dòng code này nè để mà đem qua bên hệ tọa độ cực, đây là trục X và cái đây là cái trục Y xoay tròn, được chưa? Tâm. Thì nếu như chúng ta sử dụng cái lệnh mà bên đó quăng quanh này, đầu tiên người ta bấm G0 X10, đây trục X nó sẽ dít qua 10, được chưa? Và trục Y sẽ di chuyển một đoạn 10 như ban đầu bên kia. Thì lúc này trục X ra đây, rồi trục Y có quay sao mình cũng chưa cần biết, trục Y nó quay sao cũng vậy thôi, cái viết đè xuống đây điểm này. Sau đó lệnh tiếp theo nó là lệnh G1, lệnh làm việc, cái viết sẽ đè xuống và nó di chuyển tới điểm là X10 Y50. Thì đây là X10 vẫn giữ nguyên, Y50 lúc này cái bàn này nó sẽ quay. Thì đây là cái trục Y, nó hiểu là trục Y, lúc này cái bàn này quay. Thì cái bàn này quay vô tình nó sẽ gạch ra một cái hình như thế này. Và cái đường này có cái chu vi, cái cung này là bằng 50. Cái chu vi cái cung này là bằng 50. Có cái chu vi cái cung này là bằng 50. Như vậy là chúng ta thấy cái mối liên hệ. Là nếu bây giờ mình tạo một cái code, vẽ một cái đường cong như thế này, được chưa? Và mình quăng lên trên hệ tọa độ decast, thì lúc này trên hệ tọa độ decast khi mà vẽ ra trên hình tròn này sẽ thật sự ra được cái hình như thế này. Do đó mình với bạn mình là một người bạn học công nghệ thông tin ở cái trường Hutech, có hợp tác, hai người cũng đã làm suốt mấy tuần, thì cuối cùng cũng đã viết ra được một cái code processor, một cái code gọi là mình gọi nôm na là Genlay, sử dụng ngôn ngữ C# Genlay cái dịch cái file G-code bình thường của hệ tọa độ decast sang cái hệ tọa độ này, và chúng ta lấy cái file G-code đó chúng ta đưa vào hệ máy này, thì giống như chúng ta đã gian lận thì tự động nó sẽ vẽ lại thành một cái đường thẳng. Có nghĩa là chúng ta nhập hình tròn như thế này nhưng mà đem lên trên máy bàn tròn, máy này chúng ta nhà vẽ thì nó sẽ ra đường thẳng. Và nếu như đường thẳng trên hệ decast thì trên đây nó sẽ vẽ ra đường tròn. Đó là những cái công thức lượng giác mà chúng ta có thể search trên Wikipedia. Thì với những cái công thức rất là quen thuộc như là Pythagore, arctan, vân vân, và rất là dễ để mà dân lập trình chúng ta có thể viết được cái đó. Ở đây thì mình có một cái file, đó là mình sẽ gửi lên link Drive và hồi chúng ta cũng sẽ coi để mình tiến hành cài đặt trên máy tính. Đầu tiên mình sẽ quay màn hình máy tính thì nó không có tiện lắm, do đó mình chỉ quay những cái quan trọng thôi. Còn mình sẽ có thể là ra một cái bắt hoặc là kết hợp chung vô cái clip này, chỉ sợ nó rất là dài, là mình sẽ quay màn hình lại thì nó sẽ tiện hơn. Ở đây mình chỉ giới thiệu cho cái sự convert, cái sự qua lại giữa hai cái hệ tọa độ decast và hệ tọa độ cực. Thì hiện tại bạn thấy mình đang sử dụng laser RL, vẫn là huyền thoại, vẫn là cái bản của mình hay sử dụng nhất. Thì nếu đây là một cái máy CNC bình thường thì trục X, đây là trục Y, thì chúng ta bấm nút chạy ra và mình đang sử dụng cái hệ này lên trên này đây, và đây là trục X và đây là trục Y. Trục Y là mình đã làm cho nó xoay tròn rồi. Thật ra nếu bây giờ Y nó vẽ ra một cái đường thẳng thì về xài như hệ bình thường cũng được, nhưng mình đã thay cái trục Y đó là cái tâm của nó là một cái tâm bằng tròn này, dẫn vào sợi dây đai, bạn thấy đây. Thì bây giờ mình sẽ cho chạy thử cái file này. Các bạn thấy là cái file này bình thường đúng không? Nhưng mình nếu đem lên cái hệ tọa độ này thì nó chạy như thế nào? Rồi. Thì đầu tiên chúng ta sẽ đem về home trước. Máy nó sẽ tự động đem về home. Đó là cái tâm của cái tờ giấy này, tâm của cái bàn máy này. Rồi bây giờ chúng ta chạy. Chúng ta thấy đây một lần, đây là cái file bình thường, để coi chạy trên đây nó sẽ ra hình gì. Đấy là nó đang chạy nha. Đó, nó đang chạy chữ T. Thì để mình sẽ quay cả hai cái cho các bạn xem, là chữ H. Bạn thấy nó rất là dẹp. Đấy. Đây là chữ O.
Đấy. Càng bắt đầu bạn thấy sự biến dạng của nó nha. Bắt đầu ra chữ D. Nhưng càng xa tâm đường tròn thì bắt đầu nó lại rõ nét trở lại. Và cái chữ thổ dân á, trên này nó đã bị vẽ ngược rồi. Nhưng một tí các bạn sẽ xem nha. Rồi, ok xong. Nhưng bây giờ đây mình đổi góc khác để một tí vẽ. Rồi, bây giờ các bạn xem nha. Bây giờ sau khi mà mình sử dụng cái processor này, đây là cái phần mềm của mình đã giới thiệu. Mở lên nó có giao diện như thế này. Thì bây giờ chúng ta sẽ lấy cái file G-code này nè, cái file G-code mình mới vẽ đây. Nó sẽ convert sang cái file rồi mình chỉ cần để làm lại mở file G-code. Chúng ta chọn cái file mà chúng ta muốn convert sang cái hệ máy này. Đó là cái file mình tên nó file là file bình thường. Rồi, tiếp theo nó sẽ sau xong thì nó sẽ chọn kêu là đặt cái tên mới là tên mình đặt là 111 đi. 111 rồi 4 số 1. Sao? Đây là xong. Chúng ta tắt đi. Ở đây là phần mềm độc quyền của mình và mình sẽ chia sẻ cho các bạn luôn. Và tắt đi. Bây giờ chúng ta sẽ mở cái file đó lên, cái file đó tên là 4 số 1 đây. Thì lúc này các bạn thấy chưa? Thì cái giao diện nếu mà ở trên máy CNC bình thường hệ XY nó sẽ vẽ ra cái chữ như thế này nè. Nhưng mà quăng lên trên đây á, thì nó sẽ vẽ là một cái chữ bình thường. Đây, bây giờ mình bấm nút play, bấm nút chạy. Rồi, bây giờ thì nó đã, nếu mà trên máy XY thì đó sẽ là nó sẽ là hình như trên các bạn vừa thấy trên màn hình máy tính. Nhưng mà đem ra thực tế ở trên hàng tròn này thì mình đã gian lận nó rồi. Thì nó sẽ vẽ ra đúng như là bình thường. Nhìn rất là đã. Chung mà nhìn thực tế mà ngồi nhìn nó vẽ thì rất là chóng mặt. Tại chúng ta bị cuốn theo cái bàn đó. Có những cái hình mà vẽ to bằng cái tờ giấy luôn thì nhìn một hồi chúng ta rất là bị hoa mắt. Cho thấy cái bàn nó cứ quay nhưng thực ra nó đang đứng nghiêng. Cũng một cái điểm vui của cái máy này. Thì mặc dù đây là cái máy bàn tròn, như bạn thấy thì tốc độ vẽ của nó là rất là khủng khiếp so với tất cả những cái máy bình thường các bạn nhìn thấy ở trên mạng và ở nước ngoài. Thì do đó là cái điều đặc biệt của dòng máy thổ dân. Chúng ta có những cái dòng máy vẽ tốc độ rất là cao. Và mấu chốt của đó là ở cơ cấu nâng hạ cây bút. Rồi, các bạn thấy chữ thổ dân đã cái sự khác biệt giữa hai chữ thổ dân. Và bây giờ mình quay như thế nào này. Bấm nút này là nút reset. Bây giờ mình sẽ cho nó vẽ một con chó nha. Đây. Đây, một con chó nó đã được convert theo cái công thức như cũ bằng cái phần mềm này của mình. Đây. Cái Genlay G-code thổ dân. Đấy. Thì cái hình này bạn thấy nhìn rất là dị đúng không? Nhưng đem ra hệ tọa độ này thì nó sẽ để ra chính xác hình con chó nha. Giờ mình sẽ play nha. Thì mình sẽ có thể ra một cái bác về cái bác về con này. Và một cái bát riêng, chắc mình phải làm một bát riêng với kết hợp lại thì cái clip rất là dài, mình phải sẽ quay màn hình máy tính để hướng dẫn chúng ta cài code. Còn về phần cơ thì các bạn có thể làm theo cái clip trên mạng những cái máy CNC bình thường thì nó cũng chả khác gì cả, vẫn siêu CNC V3 Juno vẫn nạp code GRBL 1.1, nhưng chúng ta có một vài cái config nhỏ ở trong cái GRBL 1.1 là mình sẽ config lại, mình sẽ modify lại cái về auto home của nó, và cũng như là mình sẽ mod lại cái hệ chữ Y này mà mod ở phần cơ, nghĩa chúng ta sẽ không dẫn động như thế này nữa, dẫn động như thế này, chúng ta sẽ dẫn động ra bàn tròn, chỉ đơn giản như thế thôi. Thì chúc các bạn sẽ thành công.
Cái hệ bút này thì mình vừa mới làm lúc nãy. Rồi, ok. Alo, alo 124. Và tiếp theo là mình sẽ hướng dẫn lại sử dụng lại cái Zenlay G-Code của độc quyền của mình nha. Thì ở phần mềm cũ đó là Laserlight, vẫn là những cái phần mềm rất là độc lạ của thủ dân. Thì ở đây mình có ví dụ như mình không cần biết các bạn tạo file như thế nào, nhưng ở đây mình có phần mềm này để tạo file. Thì đây là chữ thủ dân thì mình đổi thành chữ I chữ gì hay hay nha. Những ai đang ai xem đều đẹp trai, dài quá, dường như gì ta, ốc bò đi, rồi ốc bò viết in đi. Rồi ok, thì đây mình tạo file code bằng cái này, rồi ốc bò, bò này chữ nhỏ quá, bự lên tí. Rồi ok, mình xuất cái file này, cái tên file của mình là chữ ốc bò. Ok, rồi vậy là mình đã có một cái file G-code ốc bò, đúng chưa? Mình lưu ở đâu file ốc bò, đây file ốc bò đây. Cái dòng đầu này không cần thiết thì bỏ chung. Rồi thế là đơn giản như thế này thôi, tốc F1000 rồi F2000, tốc độ rất lớn. Rồi save lại, các bạn mở, bây giờ đây là cái bước quan trọng này, các bạn mở phần mềm cái Zenlay G-Code này. Đây cái Zenlay G-Code của thủ dân mình lên, đây là Facebook mình, YouTube mình, các bạn mở lên rồi các bạn chọn ốc bò, open. Rồi vậy là xong. Vậy là bây giờ nó kêu mình đánh một cái tên mới, là mình đánh lại là ốc bò đã Zenlay. Rồi ok, save. Rồi mình mở phần mềm laser RL của mình lên, mình kết nối. Không kết nối cũng được, sẵn mình vẽ luôn, tìm home. Rồi đây chúng ta chọn ốc bò đã Zenlay. Đây chữ ốc bò các bạn thấy rõ ràng nha, nó sẽ khác biệt với chữ ốc bò. Cái file ban đầu là chữ ốc bò không, đây chữ ốc bò không, đây là chữ ốc bò bình thường, còn đây là chữ ốc bò đã cột vạch đây. Đó, bây giờ mình sẽ vẽ cho các bạn xem nha. Rồi